Quý vị đang theo dõi chương trình Môi trường và Tài nguyên phát sóng hàng tuần trên truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, kinh tế tuần hoàn là mục tiêu mà mọi doanh nghiệp, mọi quốc gia đều đang hướng đến trong bối cảnh nguồn tài nguyên thiên nhiên cạn kiệt và biến đổi khí hậu gia tăng. Với các nước đang phát triển như là nước ta, để các doanh nghiệp thay đổi hoàn toàn quy trình nhằm đạt mục tiêu tuần hoàn là điều khá khó khăn. Tuy nhiên, tại một số nơi thì các doanh nghiệp đang từng bước tận dụng một số nguồn thải một cách hiệu quả. Đây là bể chứa nước thải sinh hoạt của công ty trách nhiệm hữu hạn VE3, một đơn vị hoạt động trong lĩnh vực may mặc. Khác với các bể chứa nước thải thông thường, bể chứa này có quy trình xử lý nghiêm ngặt, bảo đảm chất lượng nước thải đầu ra. Đặc điểm của nước thải từ VE3, đặc biệt là từ phần nước thải sinh hoạt thì nó có cái đặc trưng là xả ra gián đoạn. Chính vì vậy mà cái quy trình công nghệ đây cũng tiếp cận theo cái hướng gián đoạn, tức là làm việc theo từng mẻ. Quy trình liên tục tức là bao giờ cũng phải gom vào một cái bể điều hòa. Sau đó từ đấy sẽ bơm cưỡng bức vào cái hệ thống và nó sẽ làm việc 24/7. Và khi làm việc 24/7 tức là trong tất cả các điều kiện đều phải tiến hành các trang thiết bị làm việc theo chế độ đó. Thế còn chế độ làm việc theo từng mẻ thì khi nào có nước đầy thì các hệ thống mới kích hoạt để làm việc. Cho nên kể cả về cái diện tích mặt bằng thì cái hệ thống làm việc gián đoạn nó có ưu việt hơn rất là nhiều. Nó có thể tiết kiệm khoảng 1/3 diện tích. Bể SPR sẽ tiếp nhận nước thải từ bể tự hoại, trộn lẫn với bùn hoạt tính có sẵn trong bể. Thời gian nạp nước trong 1 giờ được điều khiển bởi rơ le thời gian và thiết bị báo mức. Quá trình oxy hóa các chất hữu cơ và amoni trong nước thải nhờ các chủng vi sinh vật hiếu khí. Thời gian sục khí từ 2 đến 3 giờ có thể điều chỉnh tự động hoặc thủ công. Nước sau khi lắng trong được bơm sang bể chứa nước sau xử lý và khử trùng trước khi được thải ra ngoài theo chuẩn B QCVN 142008 BTNMT. Phần bùn cặn vô cơ cũng sẽ định kỳ được xử lý, tùy vào quy mô của từng nhà máy mà hệ thống lọc SPR này được xây dựng. Dù nước thải đã đủ tiêu chuẩn để xả ra môi trường, thế nhưng nước vẫn được giữ lại để tiếp tục mang lại một lợi ích khác. Chị Vũ Thị Mỹ có gần 10 năm làm việc tại công ty may VE3. Do đặc thù của ngành nên ở tuổi trung niên, chị khó có thể cạnh tranh với những nhân viên trẻ khác. Phải làm gì để bảo đảm thu nhập là câu hỏi lớn mà chị và nhiều người cũng băn khoăn. Nhiều nguồn nước thải đã qua xử lý đủ tiêu chuẩn và bảo đảm an toàn. Cùng với kinh nghiệm trồng cây cảnh nổi tiếng của tỉnh Hưng Yên, doanh nghiệp này đã triển khai mô hình tuần hoàn nước thải, sử dụng nguồn nước thải đã qua xử lý làm nguồn tưới dồi dào cho cây xanh, phục vụ cho các công trình công ích và khu công nghiệp. Qua đó, người lao động cũng có thêm được một công việc bên ngoài, hỗ trợ gia tăng thu nhập. Như vậy, yếu tố tuần hoàn đã mang lại mô hình kinh tế bổ trợ cho người lao động của công ty. Trước kia thì là dùng bằng nước sạch, còn đâu bây giờ sẽ là dùng bằng cái nước tái chế thì tôi thấy là mang lợi ích nhiều về cho công ty. Đấy, mà giảm chi phí nhiều về nhân lực thì nó đảm bảo được cho là tiết kiệm được thu nhập nhiều cho công ty. Tôi thấy là công việc này cũng phù hợp với các chị em phụ nữ mình, không vất vả mà làm nó cũng không bị áp lực đấy, trong công việc. Không chỉ tận dụng giá trị kép trong quá trình sử dụng nguồn nước, mà bùn cặn sau xử lý cũng mang lại giá trị dinh dưỡng, giúp cây trồng phát triển nhanh nhưng vẫn bảo đảm an toàn và thân thiện với môi trường. Việc nước thải được sử dụng tuần hoàn đã góp phần tiết kiệm chi phí cho doanh nghiệp, đồng thời mở ra hướng kinh doanh mới, mang lại nguồn sinh kế cho công nhân. Những kết quả đáng mừng từ mô hình tuần hoàn nước thải tại công ty mà chúng tôi vừa nêu ở trên chính là mục tiêu của dự án nghiên cứu phát triển giải pháp bền vững để tuần hoàn tái sử dụng nước thải cho doanh nghiệp và cộng đồng do Cơ quan Hỗ trợ Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ tài trợ thông qua chương trình hỗ trợ và dịch vụ nghiên cứu dài hạn trong mạng lưới đối tác của các trường đại học dẫn đầu. Dự án được kỳ vọng giúp xử lý triệt để các nguồn nước thải, tận dụng tối đa và tránh tác động xấu đến môi trường từ các nguồn xả thải. Mỗi năm, ước tính có khoảng hơn 100 tỷ tấn tài nguyên thiên nhiên được khai thác sử dụng cho nền kinh tế toàn cầu. Tuy nhiên, trong số này mới chỉ có 8,6% được tái chế và tái sử dụng. Dù biết mô hình kinh tế tuần hoàn giúp giảm thiểu tối đa chất thải ra môi trường, hạn chế sử dụng nhiều nguồn tài nguyên bằng cách kéo dài vòng đời của tài nguyên, tuy nhiên, tỷ lệ nhận thức của doanh nghiệp về mô hình kinh tế này chưa vượt quá 50%. Giới chuyên gia cũng phân tích, những doanh nghiệp đầu tư mới theo mô hình kinh tế tuần hoàn thì khâu thiết kế ban đầu sẽ gặp nhiều khó khăn. Còn với các doanh nghiệp đã có thời gian hoạt động lâu dài thì việc chuyển sang mô hình kinh tế tuần hoàn
đòi hỏi phải thiết kế lại quy trình, đổi mới công nghệ, quy trình sản xuất nhằm nâng cao chất lượng, kéo dài vòng đời sản phẩm và thu hồi chất thải. Điều này đặt ra yêu cầu cần có nguồn vốn đầu tư phù hợp cho sự chuyển đổi mô hình của doanh nghiệp theo hướng phát triển bền vững. Trước cách thức đó, trong số nhiều nguồn thải thì dự án Laser Pulse hướng tới mục tiêu cụ thể là tuần hoàn nước thải lên trước hết. Mỗi một cái cá nhân, mỗi một cái doanh nghiệp nhỏ hay là mỗi một cơ sở đều có thể thực hành kinh tế tuần hoàn trong cái phạm vi của mình, thì về lâu dài nó cũng là một cái tiếp cận rất là tốt. Vậy thì đối với việc nước thải như thế này, nếu như chúng ta coi rằng là bản thân nước thải cũng là một cái nguồn tài nguyên và nó chứa trong đó những cái các cái giá trị có thể sử dụng được trong một cái mục đích khác, thì điều đó cũng đã là theo cái tiếp cận kinh tế tuần hoàn rồi. Giải pháp công nghệ cho một cái doanh nghiệp nhỏ áp dụng đối với cả nước thải sinh hoạt thì có thể được nhân rộng cho các cái doanh nghiệp nhỏ khác, là cái đối tượng có thể nói là rất là phổ biến trong cái cơ cấu phát triển doanh nghiệp ở Việt Nam. Không phải là chỉ là tiết kiệm một cái số lượng nước nhất định nào đó, mà nó thay đổi cả một cái tư duy của doanh nghiệp và cộng đồng. Ngoài mục tiêu giảm lượng nước thải, tuần hoàn tài nguyên, tạo sinh kế cho người lao động, nhân rộng màu xanh, thì dự án này còn là một minh chứng cụ thể góp phần vào những thay đổi của luật về tài nguyên nước trong thời gian sắp tới. Từ một dự án thí điểm, có thể thấy để doanh nghiệp chuyển dịch theo hướng kinh tế tuần hoàn nhằm phục hồi sau đại dịch là điều rất khả thi. Tuy nhiên, trên thực tế, một trong những lý do khiến tỷ lệ doanh nghiệp thực hiện các mô hình tuần hoàn nước thải nói riêng và các nguồn thải nói chung còn chưa cao chính là vấn đề tài chính. Thế nhưng thực tế đã chứng minh nguồn đầu tư ban đầu tuy lớn nhưng về lâu dài, khi các doanh nghiệp đã hoàn thành được quy trình tuần hoàn thì những lợi ích sau này sẽ bù đắp được chi phí một cách nhanh chóng. Trong bối cảnh phục hồi hậu Covid, các doanh nghiệp thì đều có gặp những khó khăn nhất định. Vì vậy mà công ty chúng tôi phải nghĩ đến những giải pháp tối ưu như là giảm chi phí, tiết kiệm tài nguyên mang tính chất bền vững. Do đó chúng tôi nghĩ đến việc tiết kiệm và tái sử dụng nguồn nước. Chúng tôi phải đầu tư những hệ thống xử lý, nhưng về lâu về dài thì sẽ rất là hiệu quả. Chúng tôi nghĩ nếu mà luôn đặt cái bài toán về tài chính hay nên hàng đầu thì sẽ rất khó làm tốt những các cái mô hình mà tuần hoàn bền vững và theo xu hướng quốc tế như thế này. Căn cứ trên cái quy mô nhỏ này thì chúng tôi sẽ có những cái thứ nhất là tìm ra được những điều kiện phù hợp cho các kịch bản khác nhau, tức là cho các quy mô khác nhau. Cái thứ hai, chúng tôi đánh giá kỹ và để có thể đạt được yêu cầu đó thì những cái chi phí liên quan đến quá trình xử lý như thế nào để có thể đảm bảo được cái nước thải đạt yêu cầu tái sử dụng như thế thì cái chi phí là bao nhiêu tiền cho một mét khối, và từ đó thì các doanh nghiệp hoàn toàn có thể đối chiếu rằng cái nước mà mình phải dùng khi mua nước sạch là bao nhiêu và khi mình tái sử dụng nước thải này thì cái chi phí bao nhiêu. Chính phủ coi việc xây dựng nền kinh tế tuần hoàn là một trong những giải pháp quan trọng hàng đầu nhằm đạt mục tiêu net zero, và điều này cũng đã được nêu trong chiến lược phát triển kinh tế xã hội giai đoạn 2021-2030. Để đạt được kinh tế tuần hoàn, đạt được cái kinh tế carbon thấp thì cần phải chuyển giao công nghệ, gỡ bỏ các rào cản bao gồm sở hữu trí tuệ, công nghệ có ý nghĩa quan trọng đối với các nước phát triển, và chìa khóa để đạt được net zero, đạt được kinh tế tuần hoàn, kinh tế carbon thấp đó chính là công nghệ xanh. Trong cái quá trình triển khai thực hiện kinh tế tuần hoàn thì chính phủ cần phải hoàn thiện các cơ chế chính sách như thế nào để có thể kết nối được với các doanh nghiệp, kết nối được với người dân, và chính phủ phải làm thế nào để có thể khuyến khích được cái nền kinh tế tự cường và phát huy được cái tính năng động, sáng tạo của cộng đồng doanh nghiệp, kết nối được các tư duy sáng tạo từ các nhà khoa học. Số liệu của Ngân hàng Thế giới cho thấy ô nhiễm nước có thể gây thiệt hại cho Việt Nam tới 3,5% GDP vào năm 2035. Như vậy, nếu chúng ta thực hiện tốt các mô hình tuần hoàn nguồn thải, thì không chỉ doanh nghiệp được hưởng lợi mà còn góp phần giảm tổn thất lên GDP quốc gia, mang lại lợi ích cho hàng triệu lao động và từng bước đưa nước ta tiến gần hơn đến mục tiêu kinh tế tuần hoàn, giảm phát thải trong cuộc chiến chống lại biến đổi khí hậu toàn cầu.
Vâng, gia tăng các mô hình tuần hoàn tiết kiệm năng lượng là điều mà rất nhiều doanh nghiệp đang nỗ lực thực hiện trong xu thế hiện nay. Và trong tuần qua, để hưởng ứng sự kiện Giờ Trái Đất, thì lễ hội tắt đèn cũng đã được diễn ra. Hoạt động này không chỉ kêu gọi mọi người tham gia cùng tiết kiệm năng lượng, mà còn hướng người tiêu dùng đến việc xây dựng một mạng lưới thời trang tuần hoàn bền vững hơn. Hãy cùng chúng tôi đến với lễ hội này trong mục Sống Xanh ngày hôm nay. Đây là sự kiện chính trong chiến dịch Tắt đèn bật ý tưởng 2023. Dự án thực hiện với mục đích hưởng ứng sự kiện Giờ Trái Đất, khuyến khích tắt điện trong 1 giờ từ 20 giờ 30 đến 21 giờ 30 nhằm giảm thiểu phát thải khí nhà kính và bảo vệ môi trường. Xuất phát từ mong muốn vừa đem lại cho cộng đồng trẻ Hà Nội một sân chơi sáng tạo, năng động, vừa giúp cộng đồng tiếp cận sâu hơn với phong cách sống xanh, chiến dịch Tắt đèn bật ý tưởng đã được tổ chức 14 năm. Năm nay với chủ đề thời trang bền vững và thông điệp sống bền vững, sống tích cực, sứ mệnh của Tắt đèn bật ý tưởng 2023 chính là xây dựng một mạng lưới thời trang bền vững. Cái thông điệp của năm nay là cái thông điệp liên quan tới việc là làm thế nào để chúng ta cái ngành thời trang ấy nó có thể xanh hơn và những người tiêu dùng có thể thay đổi cái thói quen tiêu dùng của mình để cho các cái việc như là rác thải thời trang nó được giảm thiểu đi và cái nhận thức về tiêu dùng hàng hóa nó cũng được đưa về cái mức vừa đủ thôi. Mỗi một năm thì chúng ta sẽ có một cái thông điệp riêng. Tuy nhiên là cái thông điệp năm nay là thông điệp đảo chiều hành động, kiến tạo tương lai. Có nghĩa là chúng ta không còn nhiều thời gian, chúng ta cần ý thức được cái vấn đề là chúng ta không còn nhiều thời gian, chúng ta cần phải quay ngược trở lại, chúng ta thay đổi nhận thức của chúng ta và chúng ta thay đổi tất cả những cái hành động của chúng ta từ những việc làm nhỏ nhặt nhất, ví dụ như chúng ta tắt đèn hoặc là chúng ta giữ gìn cái môi trường trong sạch hơn. Sự kiện nhận được sự quan tâm tích cực và sự tham gia của nhiều doanh nghiệp, tổ chức hoạt động vì môi trường, các nghệ sĩ đồng hành và hàng ngàn bạn trẻ. Bên cạnh hoạt động chính của buổi tối, lễ hội tắt đèn đã diễn ra sôi nổi trong cả ngày với nhiều hoạt động như renew quần áo, trưng bày trải nghiệm các gian hàng doanh nghiệp trong mạng lưới thời trang bền vững. Trái đất này không chỉ của riêng một mình Minh Tú mà của tất cả chúng ta, để có một cái trái đất xanh, một môi trường đẹp để chúng ta sinh sống và phát triển thì bản thân mỗi cá thể chúng ta sẽ không làm được. Chúng ta sẽ cùng với nhau để thực hiện điều đó từ những cái việc đơn giản nhất trong đời sống hàng ngày của mình. Đơn giản như chúng ta có thể tiết kiệm điện, chúng ta có thể sử dụng những cái vật phẩm đến từ thương hiệu thời trang cũng như là những thương hiệu bảo vệ môi trường. Thì mình rất là hưởng ứng cái sự kiện Giờ Trái Đất này vì nó sẽ giúp bọn mình hiểu hơn về môi trường sống cũng như là về những cái chuyện biến đổi khí hậu, và bọn mình sẽ có trách nhiệm hơn đối với môi trường xung quanh của mình. So với những năm trước đây em từ là ứng viên và đến hôm nay em tham dự lễ tắt đèn ngày hôm nay thì em thấy cái nhận thức của mọi người cũng như cái sự hưởng của mọi người đã tăng lên rất là nhiều, đặc biệt các bạn giới trẻ, các bạn ấy hưởng ứng ngày lễ tắt đèn rất là nhiệt tình ạ. Ban tổ chức cam kết toàn bộ lợi nhuận từ hoạt động trong chiến dịch Tắt đèn bật ý tưởng 2023 sẽ được trích vào quỹ trồng rừng, góp một cây là góp rừng của Trung tâm Bảo tồn Thiên nhiên Gaia. Với hiệu ứng và sức lan tỏa, chiến dịch Tắt đèn bật ý tưởng đã góp phần truyền tải thông điệp của Giờ Trái Đất gửi đến cộng đồng. Đó không chỉ là tiết kiệm năng lượng và bảo vệ môi trường trong 1 giờ đồng hồ, mà chúng ta phải thực hành hàng ngày, hàng giờ trong suốt 365 ngày của một năm. Đừng chờ đến những sự kiện hay là đợt phát động mà mỗi chúng ta đều có thể tiết kiệm năng lượng mỗi ngày tại nhà bằng cách tắt đi các thiết bị điện không cần thiết. Và hãy trở thành người tiêu dùng có trách nhiệm với môi trường bằng cách nói không với thời trang nhanh, ủng hộ các ý tưởng thời trang bền vững. Đến đây thì thời lượng của chương trình tuần này cũng xin được khép lại. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong chương trình Môi trường và Tài nguyên kỳ sau.